Bản tin COVID-19, ca mắc mới dưới 10.000, giảm hơn 2.000 ca trên toàn quốc. Bộ Y tế cho biết, ngày 23 tháng 9 cả nước ghi nhận 9.472 ca mắc mới COVID-19, giảm hơn 2.000 ca so với ngày hôm qua. Tính từ 17 giờ ngày 22 tháng 9 đến 17 giờ ngày 23 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.472 ca nhiễm mới, trong đó 7 ca nhập cảnh và 9.465 ca ghi nhận trong nước, giảm 2.060 ca so với ngày trước đó tại 33 tỉnh, thành phố. Có 5.344 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.052, Bình Dương, 2.764, Đồng Nai, 760, Long An, 190, Kiên Giang, 163, An Giang, 109, Tây Ninh, 86, Tiền Giang, 67, Cần Thơ, 53, Đắk Nông, 33, Đắk Lắk, 25, Khánh Hòa, 20, Quảng Bình, 20, Đồng Tháp, 19, Hà Nam, 14, Ninh Thuận, 9, Thừa Thiên Huế, 9, Bình Định, 9, Bình Phước, 8, Bạc Liêu, 7, Cà Mau, 7, Bình Thuận, 7, Phú Yên, 6, Quảng Nam, 5, Hà Nội, 5, Quảng Ngãi, 4, Bà Rịa, Vũng Tàu, 3, Đà Nẵng, 3, Gia Lai, 2, Trà Vinh, 2, Quảng Trị, 2, Hải Dương, 1, Thanh Hóa, 1, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 10.319 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 728.435 ca nhiễm, đứng thứ 46 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 7.402 ca nhiễm, đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Cả nước ghi nhận 723.962 ca COVID-19, trong đó có 488.309 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, có 16 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Kon Tum, Hải Dương. Về tình hình điều trị, trong ngày có 6.226 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 493.488 ca. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.696 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.964, thở oxy dòng cao HFNC 798, thở máy không xâm lấn 178, thở máy xâm lấn 725, ECMO 31. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 236 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 175, Bình Dương 37, Long An 7, Đồng Nai 6, Bà Rịa, Vũng Tàu 3, Bình Thuận 2, Tây Ninh 2, Tiền Giang 1, Hà Nội 2, Bình Định 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 227 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 18.017 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Trong ngày 22 tháng 9 có 463.597 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 36.152.556 liều, trong đó tiêm một mũi là 29.094.447 liều, tiêm mũi 2 là 7.058.109 liều.